Xin chào và chào mừng bạn quay trở lại. Trong tuần này, chúng ta sẽ đi qua những điều cơ bản của lập trình mạng Neutron. Hóa ra là khi bạn triển khai một mạng Neutron, có một số kỹ thuật triển khai sẽ thực sự quan trọng. Ví dụ, nếu bạn có một tập huấn luyện gồm M mẫu huấn luyện, bạn có thể đã quen với việc xử lý tập huấn luyện bằng cách sử dụng vòng lặp for để duyệt qua M mẫu huấn luyện của bạn. Nhưng hóa ra là khi bạn triển khai một mạng Neutron, bạn thường muốn xử lý toàn bộ tập huấn luyện của mình mà không cần sử dụng vòng lặp for rõ ràng để lặp qua toàn bộ tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, bạn sẽ thấy cách thực hiện điều đó trong các tài liệu của tuần này. Một ý tưởng khác, khi bạn tổ chức tính toán của một mạng Neutron, thường thì bạn có cái gọi là bước truyền xuôi hoặc bước truyền lan truyền xuôi. Theo sau là bước truyền ngược hoặc cái gọi là bước truyền lan truyền ngược. Và vì vậy, trong các tài liệu của tuần này, bạn cũng có được trực giác về lý do tại sao các phép tính trong việc học trong một mạng Neutron có thể được tổ chức trong quá trình truyền lan truyền xuôi này và một quá trình truyền lan truyền ngược riêng biệt. Đối với các tài liệu của tuần này, tôi muốn truyền đạt những ý tưởng này bằng cách sử dụng hồi quy logistics để làm cho các ý tưởng dễ hiểu hơn. Nhưng ngay cả khi bạn đã thấy hồi quy logistics trước đây, tôi nghĩ rằng sẽ có một số ý tưởng mới và thú vị để bạn tiếp thu trong các tài liệu của tuần này. Vì vậy, hãy bắt đầu. Hồi quy logistics là một thuật toán cho phân loại nhị phân. Vì vậy, hãy bắt đầu bằng cách thiết lập vấn đề. Đây là một ví dụ về bài toán phân loại nhị phân. Bạn có thể có một đầu vào của một hình ảnh như thế và muốn xuất ra một nhãn để nhận dạng hình ảnh này là mèo. Trong trường hợp đó, bạn xuất ra một, hoặc không phải mèo. Trong trường hợp đó, bạn xuất ra không. Và chúng ta sẽ sử dụng y để biểu thị nhãn đầu ra. Hãy xem cách một hình ảnh được biểu diễn trong máy tính. Để lưu trữ một hình ảnh, máy tính của bạn lưu trữ 3 ma trận riêng biệt tương ứng với các cành màu đỏ, xanh lá cây và xanh lam của hình ảnh này. Vì vậy, nếu hình ảnh đầu vào của bạn là 64 pixel x 64 pixel, thì bạn sẽ có 3 ma trận 64 x 64 tương ứng với các giá trị cường độ pixel màu đỏ, xanh lá cây và xanh lam cho hình ảnh của bạn. Mặc dù để tạo ra những thứ này từ slide, tôi đã vẽ chúng dưới dạng các ma trận nhỏ hơn nhiều. Vì vậy, đây thực sự là ma trận 5 x 4 thay vì 64 x 64. Vì vậy, để biến các giá trị cường độ pixel này thành một vector đặc trưng, những gì chúng ta sẽ làm là giải nén tất cả các giá trị pixel này thành một vector đặc trưng đầu vào x. Vì vậy, để giải nén tất cả các giá trị cường độ pixel này thành một vector đặc trưng, những gì chúng ta sẽ làm là định nghĩa một vector đặc trưng x tương ứng với hình ảnh này như sau. Chúng ta sẽ chỉ lấy tất cả các giá trị pixel 255, 231, VV, 255, 231, VV cho đến khi chúng ta liệt kê tất cả các pixel màu đỏ, và cuối cùng là 255, 134, 255, 134, VV cho đến khi chúng ta có được một vector đặc trưng rất dài liệt kê tất cả các giá trị cường độ pixel màu đỏ, xanh lá cây và xanh lam của hình ảnh này. Vì vậy, nếu hình ảnh này là hình ảnh 64 x 64, tổng chiều của vector x này sẽ là 64 x 64 x 3, bởi vì đó là tổng số chúng ta có trong tất cả các ma trận này. Trong trường hợp này là 1, 2, 2, 8, 8. Đó là những gì bạn nhận được nếu bạn nhân các số đó. Và vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng nx bằng 1, 2, 2, 8, 8 để biểu thị chiều của các đặc trưng đầu vào x. Và đôi khi để cho ngắn gọn, tôi cũng có thể chỉ sử dụng chữ n viết thường để biểu thị chiều của vector đặc trưng đầu vào này. Vì vậy, trong phân loại nhị phân, mục tiêu của chúng ta là học một bộ phân loại có thể nhập một hình ảnh được biểu thị bằng vector đặc trưng x của nó và dự đoán xem nhãn tương ứng y là 1 hay không. Nghĩa là đây có phải là hình ảnh mèo hay hình ảnh không phải mèo. Bây giờ chúng ta hãy trình bày một số ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng trong phần còn lại của khóa học này. Một mẫu huấn luyện duy nhất được biểu diễn bằng một cặp x phẩy y, trong đó x là một vector đặc trưng chiều nx và y nhãn là 0 hoặc 1. Tập huấn luyện của bạn sẽ bao gồm M chữ thường các mẫu huấn luyện. Và vì vậy, các tập huấn luyện của bạn sẽ được viết x1,y1 là đầu vào và đầu ra cho mẫu huấn luyện đầu tiên của bạn, x2,y2. Đối với mẫu huấn luyện thứ hai của bạn, cho đến xm,im
là mẫu huấn luyện cuối cùng của bạn và sau đó, tất cả đó là toàn bộ tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng chữ M viết thường để biểu thị số lượng mẫu huấn luyện. Và đôi khi để nhấn mạnh rằng đây là số lượng mẫu huấn luyện, tôi có thể viết nó là M chỉ số dưới train. Và khi chúng ta nói về một tập kiểm tra, đôi khi chúng ta có thể sử dụng M chỉ số dưới test để biểu thị số lượng mẫu kiểm tra. Vì vậy, đó là số lượng mẫu thử nghiệm. Cuối cùng, để đưa tất cả các mẫu huấn luyện vào một ký hiệu gọn hơn, chúng ta sẽ định nghĩa một ma trận X viết hoa được xác định bằng cách lấy các đầu vào tập huấn luyện của bạn, X1, X2, VV, và xếp chúng vào các cột. Vì vậy, nếu bạn lấy X1 và bạn biết đấy, đặt nó làm cột đầu tiên của ma trận này trong X2, đặt nó làm cột thứ hai, VV đến XM, thì đây là ma trận X viết hoa. Vì vậy, ma trận X này sẽ có M cột, trong đó M là số lượng mẫu huấn luyện và số hàng hoặc chiều cao của ma trận này là NX. Lưu ý rằng trong các khóa học khác, bạn có thể thấy ma trận X viết hoa được xác định bằng cách xếp chồng các mẫu huấn luyện theo hàng. Như vậy, X1 chuyển vị xuống XM. Chuyển vị, nhưng hóa ra khi bạn triển khai mạng neuron, việc sử dụng quy ước này mà tôi có ở bên trái sẽ làm cho việc triển khai dễ dàng hơn nhiều. Vì vậy, tóm lại, X là một ma trận chiều NX nhân M, và khi bạn triển khai điều này trong Python, bạn sẽ thấy rằng x.shape, đó là lệnh Python để tìm hình dạng của ma trận, rằng đây là và NX'(M). Điều này có nghĩa là nó là một ma trận chiều NX nhân M. Đó là cách bạn nhóm các đầu vào X của mẫu huấn luyện thành một ma trận. Còn các nhãn đầu ra Y thì sao? Hóa ra là để làm cho việc triển khai mạng neuron của bạn dễ dàng hơn, sẽ thuận tiện hơn nếu cũng xếp Y vào các cột. Vì vậy, chúng ta sẽ định nghĩa Y viết hoa bằng Y1, Y2 cho đến Y(M) như vậy. Vì vậy, Y ở đây sẽ là một ma trận chiều 1 nhân M. Và một lần nữa, để sử dụng ký hiệu Python, bạn biết đấy, hình dạng của Y sẽ là 1,M, có nghĩa là đây là một ma trận 1 nhân M. Và khi bạn triển khai mạng neuron của mình sau này trong khóa học này, bạn sẽ thấy rằng một quy ước hữu ích là lấy dữ liệu liên quan đến các mẫu huấn luyện khác nhau. Và theo dữ liệu, ý tôi là X hoặc Y hoặc các đại lượng khác mà bạn sẽ thấy sau này. Nhưng để lấy các thứ hoặc dữ liệu liên quan đến các mẫu huấn luyện khác nhau và xếp chúng vào các cột khác nhau, như chúng ta đã làm ở đây cho cả X và Y. Vì vậy, đó là ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng cho hồi quy logistics và cho các mạng neuron sau này trong khóa học này. Nếu bạn quên mất ý nghĩa của một ký hiệu nào đó, chẳng hạn như M là gì, hoặc N là gì, hoặc một cái gì đó khác, chúng tôi cũng đã đăng trên trang web của khóa học một hướng dẫn ký hiệu mà bạn có thể sử dụng để nhanh chóng tra cứu ý nghĩa của bất kỳ ký hiệu cụ thể nào. Vì vậy, hãy cùng tiếp tục với video tiếp theo, nơi chúng ta